xe này tí nữa mình sẽ cho nó xuống nước này. Đó. Xuống nước cho nó thành cái xe bơi được dưới nước luôn. Ghê lắm. Đó. Bây giờ mình sẽ lấy cái lon nước này này. Tí nữa mình gắn ở phía dưới này này. 3 lon, bên này một lon, bên này một lon, giữa này một lon. Đó. Đúng không? Mình gắn thì mình sẽ cắt cái miếng nhựa này thôi. Cắt cái miếng nhựa này này. Cắt ra thành như thế này, gắn nó vô thôi, gắn nó vô thế này, xong rồi gắn cái ô tô vào đây, cái lon này này, đó mình sẽ dùng cái chai này xịt thôi, đó, bịt cái này lại, bịt nó lại, này bịt nó lại, bịt cái này lại nhá, xong rồi mình lấy cái mình xịt cho nó đẹp, xong mình xịt xong rồi nó được cái này như thế này, đó. Gắn vào đây chưa? Rồi bây giờ mình sẽ gắn mấy cái này đó. Mấy cái này giống nhau không? Mấy cái này bịt cái đầu lại đây. Như thế xong rồi hồi mình đã làm xong được cái như này. Bây giờ mình sẽ gắn nó vô hai cái này giống nhau. Hai cái này giống nhau mình sẽ gắn hai cái sau này trước. Đó. Đeo mà chưa gắn nó thật là chắc luôn. cắt lông cắt chưa? Đó, đợi nó khô thôi. Đợi nó khô mới được đấy. Gắn bên này nữa. Đấy. đừng bật nữa đâu con. Rồi bây giờ dán bên này. Mày. Cái xe như này rồi, được chưa? Có 3 cái phao này. Đẹp quá. Đẹp không? Xe ô tô ấy. Mình làm cái này. Cái này giống như là cái ông mặt trời ấy. Cái này để tí nữa mình gắn vào đây này. Đây. Được chưa? Nhưng mà có một cái nữa rồi. Bây giờ mình sẽ làm cái kia nhé. Làm thôi mà. Cái này bây giờ mình có cái miếng cái này.
giống nhau chèn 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 chèn. Rồi. Rồi bây giờ mình sẽ gắn cái cánh quạt vào đây này. Đấy, đưa cái kia đây. Đó. Hai cái, đó, hai cái như để thì nó quạt nó quay xong rồi cái thuyền nó đi á. Chưa? Còn sao không vẹo được? Ừ? Nó không vẹo được. Không vẹo được là sao? Xe. Được chứ. Nhưng mà sao nó vẹo được? Tí nữa mình điều khiển nó vẹo được. Đúng không? Lòng chơi zombie chưa? Zombie ấn tít. Wow, zombie chết rồi, yeah. Nhưng mà zombie là ma đấy. Lòng Long nữa. Con gái chẳng con gà gài luôn. Mới nãy mưa nó rơi mặt đây nè. Mới mưa. Ủa xanh này thì có cái xanh nữa. Vui quá đã mưa. Quan trọng là mưa thì cái đất này quan trọng mưa rồi. Đừng bóc ra. Cái này mùi ớt, cái này á. Mùi ớt, đúng rồi, mùi ớt. Mùi lùi đi bố. Tiến. Bố ơi, cái lái quá. Chưa được. Mưa rồi chán quá. Chán mèo à. Mua còn một cái trong nhà ấy Long ạ. Còn một cái trong nhà ấy, cái của anh Nguyên ấy. Ê, đúng rồi. Đi chạy thử một tí nhá. Mà không có dọn hết mấy chỗ này mới chạy được. Cái này thì mưa thế này không chạy được đâu. Mai chạy.